Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Boy sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé mèo mini như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Đầu tiên mình sẽ làm cái phần đầu nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Sau đó móc lên 4 mũi móc xích. 1 2 3 4. Bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên nha. Chân móc tiếp theo móc một mũi móc đơn, và cái chân móc cuối cùng ở đây mình sẽ móc là 3 mũi móc đơn chung chân nha. Một nè, 2 3. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc đối xứng ở đây nha, móc vào đây một mũi móc đơn, và cái chân móc cuối cùng ở đây thì mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Mọi người vừa móc vừa kẹp luôn cái sợi thừa vào nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 8 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Mình sẽ cắt cái sợi thừa này đi nha. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là một x một v. Đầu tiên là một x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một v. Chân móc tiếp theo một x. Chân móc tiếp theo một v. Mọi người cứ móc một x một v như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình cũng móc một x một v nha. Đầu tiên là một x, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân mũi tiếp theo một v. Chân mũi tiếp theo một x. Chân mũi tiếp theo một v. Chân mũi tiếp theo một x. Chân mũi tiếp theo một v. Mọi người cứ móc một x một v như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x một v. Nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là một x một v một x nha. Đầu tiên là một x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một v. Chân móc tiếp theo một x. Chân móc tiếp theo một x. Chân móc tiếp theo một v. Chân móc tiếp theo một x. Chân móc tiếp theo một x. Chân móc tiếp theo một v. Chân móc tiếp theo một x. Mọi người cứ móc một x một v một x như vậy cho đến cuối hàng nha.
Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 2x 1a, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1a 1x nha. Đầu tiên là 1x. Đánh dấu lại. Hai chân mũi tiếp theo thì mình sẽ móc thành một mũi giảm nha. Chân móc tiếp theo 1x. Như vậy mình được một cụm nha. Cụm tiếp theo 1x. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc thành một mũi giảm 1a. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1x. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc thành một mũi giảm 1a 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn lại 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 1x 1a nha. Đầu tiên là 1x. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai chân móc tiếp theo thì mình sẽ móc thành một mũi giảm 1. Chân móc tiếp theo 1x. Hai chân móc tiếp theo 1a. Chân móc tiếp theo 1x. Hai chân móc tiếp theo 1a. Mọi người cứ móc 1x 1a như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Sau đó mình tiến hành nhò gòn vào luôn nha. Sau khi nhò gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 9. Hàng số 9 thì mình sẽ móc là 6a, 6 cái mũi giảm nha. 1. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2. 3. 4. 5. 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra chừng một đoạn để mình khâu nha. Mình sẽ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha.
3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống dấu sợi luôn nha. Như vậy là mình đã làm xong cái phần đầu nha. Tiếp theo mình sẽ móc cái phần chân nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là một x một v nha. Đầu tiên là một x, đánh dấu lại cái chân mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo một v, chân mũi tiếp theo một x, chân mũi tiếp theo một v, và còn cái chân mũi cuối cùng ở đây mình sẽ móc một x nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 7 mũi móc đơn, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Như vậy là mình đã xong cái phần chân nha. Mọi người sẽ làm cho mình hai cái chân nha. Cái chân đầu tiên thì mình sẽ cắt cái len đi, còn chân thứ hai thì mình sẽ không cắt len nha, mà mọi người sẽ lên cho mình 2 mũi móc xích, 1 2. Sau đó mình sẽ nối với chân 1. Đây, mọi người sẽ nối vào cái mũi đầu tiên ở đây nha. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3, 3 chân mũi đầu tiên, mỗi chân một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2, 3. Chân móc tiếp theo móc một mũi v, tám chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 'sẽ móc vào đây. 3, móc vào cái chân của cái mũi bính nè. Đây mình có 2 mũi bính ở đây nè, mình sẽ móc vào cái mũi bính nha. Mình sẽ đâm kim vào từ phía sau của cái mũi trượt nè. Đây nè, lúc nãy mình trượt chặt tay quá nên là mình có lấy cái mũi trượt á. Đây nè, mình sẽ đâm kim móc từ đây nha. Sau đó mình vòng qua cái mũi bính ở đây nè, mình vòng qua cái mũi bính đầu tiên, kéo len qua.
4, móc vào chân bính tiếp theo một mũi móc đơn, 5. Tới đây là mình sẽ có một cái chân móc ở đây nè, mọi người thấy không? Mình cũng sẽ đâm kim vào cái mũi ở trượt ở đây, sau đó mình vòng qua cái mũi móc để cho nó không có bị có cái lỗ hở đó mọi người. Mình sẽ móc mũi móc đơn như bình thường. Bảy, 8. Sau đó móc vào chân móc tiếp theo một mũi V, 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn, 1, 2, 3. Đến cái khoảng mũi bính đó, thì mình cũng sẽ vòng như cái phần bên đây nha, để cho nó không có bị cái lỗ hở á. Thì mọi người cũng sẽ đâm kim vào, sau đó mình sẽ vòng qua cái phần mũi bính. Kéo lên qua. Bốn, và cái mũi bính cuối cùng. 5. Sau đó trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Mình sẽ có được 20 mũi móc đơn nha. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 3 chân mũi đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2, 3, chân móc tiếp theo một V, chân móc tiếp theo một V, tám chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, chân móc tiếp theo một V, chân móc tiếp theo một V, năm chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Sau cái móc đến cuối hàng này thì mình sẽ có được 24 mũi móc đơn nha. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 đến hàng số 8 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 8 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 9 lên một mũi móc xích. Hàng số 9 thì mình sẽ móc là 2x1a, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1a 1x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc thành một mũi giảm. Chân móc tiếp theo 1x, như vậy là mình được một cụm nha. Cụm tiếp theo 1x 1a 1x 1x 1a 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 thì mình sẽ móc là 1x 1a nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc thành một mũi giảm. 1a, chân móc tiếp theo 1x, hai chân móc tiếp theo 1a, chân móc tiếp theo 1x, hai chân móc tiếp theo 1a. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Đó, kéo lên ra chừng một đoạn dài để chút nữa mình khâu cái phần đầu luôn nha. Mọi người sẽ nhò gòn vào cho mình nha. Đây là sau khi mình nhò gòn xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ khâu cái phần đầu vào cái phần thân luôn nha. Mình sẽ khâu ở cái hàng số 8 nè, tương đương với 12 mũi móc đơn. Thì mọi người sẽ đếm từ trên xuống 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ở hàng này thì mình sẽ có 12 cái mũi móc nè. Mọi người sẽ tìm cho mình cái mũi trượt để mình quay nó ra phía sau nha. Mình sẽ đâm kim móc vào cái chân móc đầu tiên ở đây. Đó, mình sẽ khâu nó ra phía sau như vậy nè. Cứ đâm ở phía trên một mũi rồi phía dưới một mũi nha. Đó, mình kéo nó lại, kéo khít nó lại. Mọi người cứ khâu như vậy cho đến kết thúc hàng rồi luôn nha. Đây là sau khi mình đã khâu xong cái phần đầu và phần thân với nhau nha. Tiếp theo mình sẽ móc cái phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Mình chừa một đoạn để chút nữa mình khâu vào nha. Móc lên cho mình 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai. Một mũi móc đơn. Móc vào chân móc tiếp theo. Một mũi nửa kép. Móc vào cái chân móc cuối cùng này, một mũi kép đơn.
Sau đó kéo len ra, chừa một đoạn để chút nữa mình khâu vào nha. Đây là mình đã làm xong một chiếc tai nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái tai giống như vậy nữa nha. Đây là hai chiếc tai sau khi mà mình đã làm xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ làm cái phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 đến hàng số 5 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 5 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai, 3, 4, 5. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 5 nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 5 thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Kéo len ra chừa một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái tay giống như vậy nữa nha. Đây là hai chiếc tay sau khi mình đã móc xong nha. Tiếp theo mình sẽ móc cái phần đuôi mèo nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5. Kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 5V. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Một móc đơn đầu tiên, đánh dấu lại. Mình sẽ móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Như vậy mình được một mũi V nha. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V. Và chân móc cuối cùng cũng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ được 10 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 1x 1a. Đầu tiên là 1x. Đánh dấu lại. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc thành một mũi giảm. 1a. Chân móc tiếp theo 1x. Hai chân móc tiếp theo
1A. Chân móc tiếp theo 1x, 2 chân móc tiếp theo 1A, và còn một cái chân móc cuối cùng ở đây thì mình sẽ móc 1x nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 đến hàng số 9 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tổng sẽ có 7 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Hai, 3, 4, 5. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 9 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Kéo lên đai chừng một đoạn dài để mình khâu nha. Như vậy là mình đã làm xong cái phần đuôi mèo nha. Bây giờ mình sẽ khâu tay vào nha. Tay thì mình sẽ khâu 2 mũi móc như vậy nha. Đầu tiên mình sẽ đâm kim vào đây. Sau đó đâm kim từ phía dưới lên nè. Đâm kim xuống. Tiếp tục đâm từ phía dưới lên. Rồi đâm kim xuống. Đâm về cái vị trí ban đầu. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Đây là sau khi mình đã khâu hai tay vào xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ khâu tay vào. Tay thì mình sẽ khâu ở hàng số 2 và 3 nha. Mình sẽ khâu ở đây. Đây là hàng thứ nhất nè, hàng thứ hai, hàng thứ ba. 2, 3 sẽ là hai hàng này, mình sẽ khâu ở đây. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Đây là sau khi mình đã khâu hai tay vào xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ khâu cái phần đuôi. Đuôi thì mình sẽ khâu giữa hàng 5 và 6 nha. Mình sẽ đếm từ dưới lên nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Giữa hàng 5 và 6 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ khâu cho cái phần đuôi nó nằm ở phía trên như vậy nha. Đâm kim từ phía dưới lên. Như vậy là mình đã khâu xong cái phần đuôi nha. Sau khi khâu cái phần đuôi xong thì bây giờ mình sẽ dùng cái len màu xanh da trời để mình thêu phần mắt nha. Mắt thì mình sẽ thêu ở hàng số 5.
Mình sẽ đếm từ trên xuống 1, 2, 3, 4, 5. Mình sẽ thêu mắt ở hàng số 5 nha. Đâm kim từ phía sau qua nè. Hai mắt sẽ cách nhau 3 mũi móc, 1, 2, 3. Giấu sợi luôn. Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mắt nha. Sau khi thêu mắt xong thì mình sẽ dùng cái len màu hồng nhạt để mình thêu mũi nha. Mình cũng đâm kim từ phía sau lên. Sau đó mình sẽ đâm vào giữa vị trí mắt nè, giữa hàng 5 và 6. Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mũi nha. Sau đó thì mình sẽ dùng phấn má hồng để đánh cái phần tay và chân đuôi rồi của bé mèo này nhìn cho nó xinh hơn nha. Như vậy là mình cũng đã hoàn thành xong bé mèo mini rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.